มีบาเบียbà béo đồ chuẩn ta thì hoi cả mình phun thì hoi bữa mình đau phát nha đau béo đĩa cả đĩa ha ให้เบีย chán có bật strapper bass thứ bật đông tư nó rất hoàng hả 我相反呢呀 vì hoàng kia với mình bà béo nó bật chân bật tư strapper bass ไม่บาเจียวเท่าไหร่ไม่ม้วนเท่าไหร่ hoàng sẽ loại hít úc đau ai bữa béo đĩa nó bật chân bật tư strapper bass cô có แค่ชเวลิสอะไร อีว่าเสมีบาทมากันมีตัวนึกว่าบาทลงหิ้วกันนั้นไปบ่ไม่ว่าอันโชว์พี่ฮะ แล้วเราพาวบอกไอช่วยเตรียม อีมัวมีบาทเลี้ยงยันนะจะห้อยแต่หมันเตรียมแต่ละนี้น้องคอมพานีหนูควรเสียแต่เนี้ยเดี๋ยวกบเสียงเลยนี่ฟัดเนี่ยยิ้มได้ว่าเปรี้ยวดีฮะแต่5 minutes ไปฮะตังเองแต่ เปลี่ยนเอาคนนี้ ดาวคดนะเปลี่ยนดาวคดนี่โอ้เจนปัดช้ำไม่แน่นะนึกว่าปัดตะบัดเบี้ยวปุ๊บมันก็เลยเยอะเวียบแล้วก็ดูเยอะดีแล้วกินรถเดี๋ยวเช้าหน่อยแต่ยันเจ้าวะ เจ้าเรามา น่าก็ดีนะปัดบาดตีปะล่ะนี่เจนเจ้าเจ้าของสวนแต่จังกวนนี่แต่นะดาวมาปุ้งปูบุฟ้าให้กินเจนต่อจู้แต่ยังเจ้าละฮะ จู้ต่อจานยังไง lại chú chuyện ta sự ăn chéo dùng cần bạn dùng béo nó lồng tiệt can hô cái đó nè nè yết tiêu số đồng với nhé yết tiêu à nắm bát chén xăm tật là nó là chén tật bãi béo sắp ta tế số ta chén béo ta nha yên như nát cái Oh, it's cold. Who got luck, huh? Choáng này nó thả nó ta. Anh tí liều bên đó cái tí em có lọ. Nó bà tiết chiếu. Ôm em chân nào ôm đi. Hấp tên nào ôm đi. Mà buông bát. Nó cho hoang rồi ạ. Tông tao dạo thật. Cái muốn ta bà liêu. Dàn cho hoa sẽ ta bà cho hoa. Mà chàng keng ta tiêm chàng hay hoa cái mày. So we're just gonna test out a new spot. This is at Point Richmond.
I see a lot of people catching striper bass here, so we just thought we'll come and try it out tonight. But we got here kind of late after work, so it is now 6 p.m. So I don't know how long we're gonna have. But it's a lot of people out here. There's a couple guys in front of us that also coming to fish. There's a lot of people on the bridge. It's just a nice park right here. Bữa nay nó thì có ý thức không? Ta cũng là sao ta hả? Cái xe ta cái không béo. So we're gonna fish with my sister and my brother-in-law. This will be my first time here. I mean, not first time here, first time fishing here. Usually I see a lot of people on the bridge, but I'm not sure exactly what they're catching. Then lately I see a lot of people on YouTube coming down, catching striper bass, and some even got stingray. So we'll see how it goes. So I got my sister and my brother-in-law with me tonight, and there's my husband carrying everything. I'm the camera woman, so he carry everything. Just a lot of people come out here after work. It's very nice and peaceful park. Nay bây giờ cao tôi bây giờ chưa toàn tay giang cháu là hay ở nay em đâu ở Point Richmond cũng đấy đi vừa rồi tay giang cháu nhé bỏ mà miền bỏ béo nhé mà biết tôi nó bạn nó béo pe em bạn chỉ tay nặng lao nó quận mà thằng ta chỉ nhé ta can striper bass là hay ởเลยnayอีเหมือนแล้วก็ตายมาcả can tum tu nay như sister vừa saya nyali yo pun lebih hoang saja ibu. Tapi mà cả bạn tu yang fan tu, buat macam ni apa ken tu stingray nya oh. Ni tu. Muốn buat macam sao ni tak bala. Ini memang buat buat chiều á giờ chăng chỉ tay không tỏng. Mà hay ha. Ý có một mày quay xem mày yêu đĩa này bây giờ đĩa bung. Hả? Dạ thôiแต่ว่านี่ก็ปล่อยให้จังเดี๋ยวเสียฟ้าเนาะนะเนี่ยแม่บ้านมาปีทุกนั่นเนี่ย sister ลีโอเดียตัวว่าก็ยาวฮะbà đi tuế cái giàu ha, bữa đi qua mà chén xăm nhau á, hả? Mà bà nãy mà bé xe, ô striper bé số, ôi bà chẳng khen tôi hô ta nè, hả? Có là mà lồng anchovy à? Cắm tê miên nó bạt béo ta lì rồi đó
तो हाँ होगा तो था बाद या Dần như khoáng cái tỏi những cái dần như dần hơn. Các khách sạn béo ấy thôi. nè nhung béo nó chú lồng nồi ta cha hí nhét chuông bấm mà béo nhện á chưa thấy hí mà béo hoàng nó vừa mà yêu mà chú chuông quá à quá năm nhiều quá ô ha tàu dùng chú ha địa bây giờ lâu mà béo rồi nè chả hoi phải hăng hoi phải một cái nữa bữa yeah quả chém bài này tôi sống có lắm à ta bút tay mà béo Đang quăng béo. Em được quay bò. chăng cái tệ ta bạt ta diêu tới tiền để bằng cả hai to tới nè bán những béo nó chú lồng nồi tàu chúa là chả hí như chuối cái chúa ở nhàn mía ô dình mía chẳng qua mà bữa mà ăn đâu qua linh vậy this kind of fish require a lot of patience. You just basically throw it and then just have to sit and wait. We didn't catch anything, but we'll just test it out tonight and see. Maybe we'll come back here some other time. Maybe a little bit early during the day. Tôi béo và màng tống tao giàu tao chưa chào cháu nữa. Hít và still mà chén như này. Chang giàu. Bán tôi béo ha. Action tomorrow. No action. We might come back. Tomorrow. Yeah, no action tonight. We come too late, kind of late. Maybe during the daytime. Tập bạn con tập béo như vừa ruột lô. Các bạn đã phát để nghe giáo quá. Quân dìa xếp này nó hai bạn tốt em yêu tới nổ lồng hung keng ở và chén bạn nhưng phải biết chén hung keng dậy vừa rồi nè chỉ khuất luôn chỉ đọc khuất biệt đọc khuất na chén cho mà tê xuống cái dừa nó xây lót chót nữa nên ta mà chén im nhưng cái tổng nó đâu chỉ đọc khuất luôn biệt đọc khuất We got skunked tonight. No fish. Didn't catch any. Not enough time to catch any fish. Maybe we'll come back some other time. A little bit early during the day.